Chào mừng các bạn đến với kênh. Hôm nay, chúng ta sẽ khám phá những loài cây kỳ lạ nhất trên trái đất mà chắc chắn bạn sẽ phải ngạc nhiên. Từ đảo Socotra, sa mạc Namibia đến rừng rậm nhiệt đới, mỗi loài cây đều mang trong mình câu chuyện độc đáo và khả năng sinh tồn phi thường. Hãy cùng mình tìm hiểu về hình dáng, tập tính và những điều kỳ lạ mà các loài cây này sở hữu. Nào, cùng bắt đầu hành trình khám phá ngay thôi. Cây rồng Socotra, hay còn gọi là Dragon's Blood Tree, là biểu tượng độc đáo và nổi bật nhất của đảo Socotra, Yemen, một hòn đảo biệt lập nắm giữa Ấn Độ Dương và biển Ả Rập. Khi nhắc đến Socotra, người ta không thể không nghĩ đến hình ảnh những tán cây rồng kỳ lạ, vươn mình giữa khung cảnh hoang sơ, tạo nên một bức tranh thiên nhiên vừa huyền bí vừa kỳ vị. Với tán lá xòe rồng như chiếc ô khổng lồ giữa sa mạc, cây rồng Socotra không chỉ gây ấn tượng bởi vẻ ngoài độc đáo, mà còn bởi khả năng thích nghi phi thường với môi trường khắc nghiệt. Tán cây hình vòm này giúp che chắn cho thân cây khỏi ánh nắng gay gắt, đồng thời tạo bóng mát cho các loài thực vật nhỏ hơn sinh sống bên dưới. Đặc biệt, tán cây còn đóng vai trò như một chiếc phễu tự nhiên, hưng lấy từng giọt nước quý giá từ sương mù ban đêm. Trên đảo Socotra, lượng mưa rất ít, vì vậy cây rồng đã tiến hóa để tận dụng tối đa nguồn nước từ không khí. Những chiếc lá dày, mọc sắn sát nhau giúp ngưng từ xương, rồi nhỏ xuống gốc, nuôi sống cả cây và hệ sinh thái xung quanh. Đây là một chiến lược sinh tồn cực kỳ thông minh, minh chứng cho sự thích nghi tuyệt vời của loài cây này với điều kiện khô hạn. Thân cây rồng Socotra thẳng đứng, vươn cao, chia nhánh đều đặn theo từng tầng, tạo nên hình thù la mặt như những nhánh san hô hóa đá giữa đất liền. Mỗi nhánh cây lại tiếp tục phân nhánh nhỏ hơn, tạo thành một mạng lưới phức tạp, vừa giúp cây vững chắc trước gió lớn, vừa tối ưu hóa việc thu nhận nước và ánh sáng. Hình dáng đặc biệt này khiến cây rồng trở thành một trong những loài thực vật dễ nhận biết nhất trên thế giới. Một điểm đặc biệt nữa là khi cắt vào thân hoặc cành, nhựa đỏ sậm sẽ chảy ra như máu rồng. Đây chính là nguồn gốc cho cái tên bí ẩn và đầy mê hoặc của loài cây này. Nhựa cây có màu đỏ tươi, sánh đạc, từng được người xưa coi là máu của rồng, với nhiều truyền thuyết ly kỳ xoay quanh. Nhựa cây rồng Socotra không chỉ là một hiện tượng tự nhiên kỳ lạ mà còn có giá trị lớn trong đời sống con người. Từ hàng ngàn năm trước, người dân địa phương đã thu hoạch nhựa cây để làm thuốc chữa bệnh, nhuộm vải, làm mỹ phẩm và sử dụng trong các nghi lễ truyền thống. Người ta tin rằng nhựa cây rồng có sức mạnh thần bí, có thể xua đuổi tà ma, bảo vệ sức khỏe và mang lại may mắn. Ngoài ra, nhựa cây còn được xuất khẩu sang nhiều nơi trên thế giới, trở thành mặt hàng quý hiếm được săn lùng bởi các nhà gia kim, thầy thuốc và nghệ nhân. Cây rồng Socotra có thể sống hàng trăm năm, thậm chí có những cá thể được cho là đã tồn tại hơn một thiên niên kỷ. Chúng là những nhân chứng sống của lịch sử đảo, chứng kiến biết bao biến động của thiên nhiên và con người. Mỗi thân cây già côi, mọi vết sẹo trên vỏ đều kể lại một câu chuyện về sự kiên cường, bền bỉ trước thử thách của thời gian và khí hậu khắc nghiệt. Tuy nhiên, ngày nay, loài cây này đang phải đối mặt với nhiều mối đe dọa nghiêm trọng. Biến đổi khí hậu khiến thời tiết trên đảo trở nên khắc nghiệt hơn, lượng nước ngày càng khan hiếm. Bên cạnh đó, việc khai thác nhựa cây quá mức, chăn thả gia súc và sự phát triển của con người cũng làm giảm số lượng cây rồng một cách đáng báo động. Nếu không có các biện pháp bảo tồn kịp thời, loài cây biểu tượng này có nguy cơ biến mất khỏi đảo Socotra trong tương lai không xa. Được đứng dưới tán cây rồng Socotra, giữa thiên nhiên hoang sơ, cảm nhận bóng mát và sự yên bình mà loài cây cổ xưa này mang lại, chắc chắn là một trải nghiệm khó quên đối với bất kỳ ai. Cây rồng Socotra không chỉ là biểu tượng của sự sống trên đảo xa, mà còn là minh chứng cho sức mạnh thích nghi và vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên. Hãy cùng chung tay bảo vệ loài cây quý hiếm này, để những chiếc ô khổng lồ của đảo Socotra mãi mãi che chở cho thế hệ mai sau. Khi đặt chân đến châu Phi, bạn sẽ không thể không ngờ ngàng trước hình ảnh những cây baobab khổng lồ sừng sững giữa vùng đất hoang sơ. Loài cây này được mệnh danh là gã khổng lồ trừ nước của lục địa đến, là biểu tượng của sức sống mãnh liệt và sự thích nghi phi thường với môi trường khắc nghiệt. Thân cây baobab to lớn đến mức 20 người trưởng thành ôm không xuế, có những cây đường kính thân lên tới hơn 10 mét, cao vút giữa trời xanh, khiến bất cứ ai đứng cạnh cũng cảm thấy mình thật nhỏ bé. Vỏ cây dày, xù xì, chứa đầy những vết tích của thời gian và khí hậu khắc nghiệt. Điều kỳ diệu nhất ở baobab là khả năng sống lâu vượt trội. Có những cây đã tồn tại hơn 2.000 năm, chứng kiến biết bao biến động của thiên nhiên và con người. Thân cây rồng bên trong, như một chiếc bể chứa khổng lồ, có thể tích trữ hàng ngàn lít nước ngọt. Nhờ đó, baobab có thể sống sót qua những mùa khô hạn kéo dài, khi mọi nguồn nước trên mặt đất đều cạn kiệt. Vào những buổi hoàng hôn, bóng dáng baobab in đậm trên nền trời đỏ rực, tạo nên khung cảnh vừa hùng vĩ vừa huyền bí. Người dân địa phương coi baobab là cây của sự sống, là chỗ nương tựa giữa sa mạc khô cằn. Tán lá baobab rậm rạp, xòe rộng như chiếc ô khổng lồ, mang lại bóng mát mát lành cho người và vật dưới cái nắng gay gắt của châu Phi.
Dưới tán cây, người dân và đàn gia súc thường tu tập nghỉ ngơi, tránh nắng, trò chuyện và chia sẻ những câu chuyện đời thường. Không chỉ có giá trị về mặt sinh thái, baobab còn là nguồn thực phẩm và dược liệu quý giá. Quả baobab, còn gọi là trái bánh mì khi, chứa hàm lượng vitamin C cao gấp 6 lần cam, giàu chất xơ, canxi và chất chống oxy hóa. Người dân thu hoạch quả để ăn tươi, làm nước giải khát hoặc chế biến thành bột dùng trong ẩm thực và y học cổ truyền. Hoa baobab nở vào ban đêm, tỏa hương thơm ngát, thu hút dơi và côn trùng đến thu phần. Mỗi mùa hoa nở là một dịp lễ hội nhỏ của thiên nhiên, khi các loài vật cùng nhau góp phần duy trì sự sống cho loài cây đặc biệt này. Rễ baobab lan rộng dưới lòng đất, vươn xa hàng chục mét để tìm kiếm từng giọt nước quý giá. Nhờ hệ rễ mạnh mẽ này, baobab có thể bám trụ vững vàng trên những vùng đất cằn cỗi, nơi mà hầu hết các loài cây khác đều không thể tồn tại. Vào mùa khô khắc nghiệt, khi nước trở nên khan hiếm, người dân địa phương có thể khoét thân baobab để lấy nước ngọt. Nước từ thân cây trồng vật, mát lành, đã cứu sống biết bao sinh mạng qua nhiều thế hệ. Baobab thực sự là nguồn sống giữa sa mạc, là giếng nước di động của người châu Phi. Sau mỗi mùa mưa, baobab lại hồi sinh mạnh mẽ. Những chỗi non xanh mượt vươn lên, tán lá dày thêm, báo hiệu một chu kỳ sinh trưởng mới bắt đầu. Cây tiếp tục tích trữ nước, chuẩn bị cho những tháng ngày khô hạn sắp tới. Hình dáng kỳ lạ của baobab cũng là nguồn cảm hứng cho nhiều truyền thuyết. Người ta kể rằng, xưa kia, baobab vốn rất kiêu ngạo vì thân hình to lớn, nên bị thần linh trừng phạt bằng cách nhở lên và cầm ngược rễ lên trời. Từ đó, rễ cây chia lên như những cánh tay khổng lồ, nhắc nhở con người về bài học khiêm nhường trước thiên nhiên. Dưới bóng baobab, các thế hệ người châu Phi đã cùng nhau lớn lên, nghe kể chuyện cổ tích, chia sẻ kinh nghiệm sống và gắn kết cộng đồng. Cây baobab không chỉ là một phần của thiên nhiên, mà còn là biểu tượng văn hóa, là nơi lưu giữ ký ức và truyền thống của cả một vùng đất. Được ngồi dưới bóng mát của baobab, thưởng thức vị chứa ngọt của trái bánh mì khỉ, lắng nghe những câu chuyện xưa cũ vang vọng giữa không gian rộng lớn, đó là trải nghiệm không thể nào quên đối với bất kỳ ai từng đặt chân đến châu Phi. Baobab, gã khổng lồ trừ nước, là minh chứng sống động cho sức mạnh, sự bền bỉ và vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên nơi đây. Ở sa mạc Namibia, Welwitschia mirabilis là loài cây chỉ có đúng 2 chiếc lá dài, xoắn lại như dây ruy băng khổng lồ trên cát nóng. 2 lá này cứ dài mãi, bị gió và cát xé rách, nhưng cây vạn sông hàng trăm, thậm chí hàng ngàn năm. Gốc cây dày, rễ ăn sâu hút nước ngầm, còn lá hấp thu sương mù về đêm. Hoa của Welwitschia mọc sát gốc, với 2 loại đực và cái, và cách sinh sản của nó vẫn là bí ẩn lớn. Welwitschia là biểu tượng sinh học và nguồn cảm hứng nghệ thuật của Namibia, minh chứng cho sức sống phi thường giữa khắc nghiệt. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá một trong những loài cây ăn thịt kỳ lạ và thông minh nhất của rừng mưa nhiệt đới, cây nạp âm Nepenthes. Đây là một biểu tượng độc đáo của hệ sinh thái Việt Nam và Đông Nam Á, nơi những khu rừng rậm rạp, ẩm ướt là ngôi nhà lý tưởng cho loài cây này phát triển. Nepenthes không chỉ nổi tiếng bởi hình dáng đặc biệt, mà còn bởi chiến lược săn mồi vô cùng tinh vi, khiến bất cứ ai cũng phải trầm trồ thán phục. Những chiếc bình nấp ẩm treo lủng lẳng trên dây leo như những chiếc bẫy bí ẩn giữa rừng sâu. Mỗi chiếc bình này thực chất là một chiếc bẫy được tiến hóa hoàn hảo để thu hút, bắt giữ và tiêu hóa côn trùng. Bên ngoài bình thường bóng, có màu sắc rực rỡ, đôi khi pha trộn giữa xanh, đỏ, tím hoặc vàng, tạo nên sức hấp dẫn khó cưỡng đối với các loài côn trùng nhỏ bé. Phía trên miệng bình là một chiếc nắp nhỏ, giúp ngăn nước mưa tràn vào, đồng thời giữ cho dịch tiêu hóa bên trong không bị loãng đi. Khi một con côn trùng bị thu hút bởi mùi thơm ngọt ngào và màu sắc bắt mắt, nó sẽ bò lên miệng bình. Tuy nhiên, bề mặt miệng bình lại rất trơn trượt, khiến côn trùng dễ dàng bị rơi xuống bên trong. Một khi đã rơi vào, côn trùng sẽ mắc kẹt trong lớp dịch lỏng đặc biệt ở đáy bình. Dịch này chứa các enzyme tiêu hóa mạnh mẽ, từ từ phân hủy cơ thể con mới thành các chất dinh dưỡng mà cây có thể hấp thu. Nhờ vậy, Nepenthes có thể sinh tồn ở những vùng đất nghèo dinh dưỡng, nơi các loài cây khác khó phát triển. Điều đặc biệt là một số loài Nepenthes không chỉ dừng lại ở việc săn côn trùng, chúng còn có thể bay được cả những con mồi lớn hơn như ếch, thần lan, thậm chí là chuột nhỏ. Những chiếc bình lớn, sâu và có dung tích lớn hơn sẽ trở thành cái bẫy chết người đối với các động vật nhỏ vô tình trượt chân vào. Có những ghi nhận về việc các loài chim nhỏ hoặc dơi cũng từng bị mắc kẹt trong những chiếc nắp ấm khổng lồ này. Điều này cho thấy khả năng thích nghi và săn mồi đa dạng của Nepenthes, khiến chúng trở thành một trong những loài cây ăn thịt đáng gờm nhất thế giới thực vật. Không chỉ nổi bật bởi khả năng săn mồi, Nepenthes còn gây ấn tượng mạnh với sự đa dạng về hình dạng và màu sắc của các loại bình. Có loài bình nhỏ xinh xắn như ngón tay, có loài lại sở hữu chiếc bình dài tới hơn 30 cm, màu sắc rực rỡ như một tác phẩm nghệ thuật của thiên nhiên. Chính sự đa dạng này đã khiến Nepenthes
trở thành đối tượng săn lùng của các nhà sưu tầm thực vật trên khắp thế giới. Nhiều người sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn để sở hữu những giống Nepenthes quý hiếm, độc đáo, góp phần làm phong phú thêm bộ sưu tập cây cảnh của mình. Ở Việt Nam, người dân vùng núi từng truyền tải nhau về việc dùng nước trong nắp ấm để giải khát khi đi rừng. Nước này thường trong vắt, mát lạnh, được tích tụ từ sương đêm và nước mưa. Tuy nhiên, không phải lúc nào nước trong nắp ấm cũng an toàn để uống, bởi dịch tiết của cây có thể gây khó chịu cho dạ dày hoặc thậm chí gây ngộ độc nhẹ nếu uống quá nhiều. Vì vậy, nếu bạn có dịp khám phá rừng sâu và bắt gặp cây nắp ấm, hãy quan sát và tìm hiểu kỹ trước khi thử bất cứ điều gì nhé. Vậy bạn có dám thử đặt tay vào chiếc nắp ấm của cây ăn thịt không? Hãy nhớ rằng, dù Nepenthes không thể ăn thịt người, nhưng sự khéo léo và mưu mẹo của loài cây này vẫn luôn khiến chúng ta phải dè chừng và ngưỡng mộ. Cây nắp ấm là minh chứng cho sự sáng tạo vô tận của tự nhiên, nơi mà ngay cả những sinh vật tưởng chừng yếu ớt nhất cũng có thể trở thành những kẻ săn mồi đáng gồm nhờ vào trí tuệ tiến hóa qua hàng triệu năm. Lên dãy Andes, Nam Mỹ, bạn sẽ gặp Puya Raimondi, loài cây lớn nhất hộ rùa cao tới 15 mét. Cây chỉ nổ hoa một lần trong đời sau hàng chục năm tích lũy năng lượng tạo ra cột hoa khổng lồ với hàng nghìn bông nhỏ li ti. Sau khi nở hoa và kết hạt, cây sẽ chết, để lại hàng triệu hạt giống cho thế hệ tiếp theo. Puya Raimondi không cho qua ăn được, nhưng đóng vai trò quan trọng trong cân bằng sinh thái vùng núi cao. Sự kiên trì và sức sống mãnh liệt của cây là nguồn cảm hứng lớn cho người bản địa. Nếu có dịp đến Nam Mỹ, đừng bỏ lỡ khoảnh khắc Puya Raimondi nở hoa rực rỡ. Titan Arum hay hoa xác chết là loài cây có hoa lớn nhất thế giới và nổi tiếng với mùi hôi thối như xác động vật phân hủy. Có nguồn gốc từ rừng mưa Sumatra, Indonesia, hoa Titan Arum có thể cao hơn 3 mét, với cánh hoa tím đen và lọi vàng nổi bật. Khi nổ, hoa tỏa mùi cực mạnh để thu hút ruồi và bọ cánh cũng giúp thu phần. Hoa chỉ nổ trong 2-3 ngày rồi tàn và phải mất 7-10 năm cây mối nở lại. Mỗi lần hoa nở là sự kiện hiếm, thu hút đông đảo người đến chiêm ngưỡng dù phải chịu mùi khó chịu. Titan Arum là biểu tượng cho sự đa dạng và thích nghi kỳ lạ của thực vật. Bạn có dám đứng gần và ngửi thử mùi hoa xác chết này không?